Vâng, xin chào tất cả các quý khách hàng đã quay trở lại với kênh đồ gỗ của xưởng đồ gỗ nội thất Hải Lam chúng tôi. Hôm nay là ngày mùng 1 tháng 1 năm 2020, là ngày đầu tiên của năm mới. Cơ sở đồ gỗ nội thất Hải Lam xin trân trọng kính chúc quý khách một năm mới sức khỏe, an khang, thịnh vượng và gặp rất nhiều thành công may mắn trong một năm mới 2019 này. Vâng, và như thường lệ thì đối với Hải Lam chúng tôi là cái công việc quan trọng nhất đó là luôn đưa ra những cái sản phẩm đẹp nhất, giá rẻ nhất trên thị trường để phục vụ các quý khách hàng. Vâng, thì thay cho lời chúc thì hôm nay Hải Lam lại tiếp tục giới thiệu tới mọi người một bộ bàn ghế kiểu Minh Quốc voi, hay còn gọi là voi chiến, là cái bộ ghế tượng trưng cho sức khỏe, tiền tài và danh vọng. Bộ ghế thể hiện đầy đủ những cái mà Hải Lam sẽ chúc tất cả các quý khách hàng cũng như là các bạn bè, anh em gần xa đã luôn luôn ủng hộ kênh đồ gỗ của Hải Lam chúng tôi. Vâng, thì cái bộ sản phẩm này thì chúng tôi cũng đã có khách rồi, đó là anh Ngọc ở Mê Linh, Hà Nội. Anh Ngọc cũng đã đặt chúng tôi cách đây khoảng độ nửa tháng. Thì hôm nay cũng là ngày mùng 1 thì chúng tôi hứa với anh Ngọc là đúng ngày mùng 1 là chúng tôi sẽ làm xong và quay clip lên, cũng như là sau đó thì buổi chiều chúng tôi sẽ bàn giao tới tận nhà cho anh Ngọc ở Mê Linh. Anh Ngọc có đặt chúng tôi một chiếc kệ tivi nữa, thì cái kệ tivi thì tôi để ở chỗ khác, thì sau đó chúng tôi sẽ quay và giới thiệu cho mọi người trong một clip khác. Và sau đây thì xin mời tất cả mọi người đi vào cùng chúng tôi để xem cái chi tiết của cái bộ sản phẩm rất đẹp này, cũng như là cái giá nó cũng rất là hợp lý đối với thị trường hiện nay. Vâng, bộ này gọi là bộ voi chiến, tay 12, cột 12, chân 12, được chúng tôi làm bằng gỗ hương đá đỏ 6 món, là bao gồm 6 món mọi người nhé. Và sau đây thì chúng tôi sẽ đi vào chi tiết của cái bộ sản phẩm, cũng như là sẽ báo giá công khai cho tất cả mọi người cùng tham khảo. Và nếu mọi người muốn sở hữu cái bộ sản phẩm như này hoặc là cao cấp hơn như này thì hãy đến với chúng tôi, cơ sở đồ gỗ Hải Lam luôn mang đến những cái bộ ghế đẹp nhất, giá trị nhất, và đặc biệt là luôn luôn bán với giá ưu đãi nhất so với thị trường hiện nay. Vâng, thì đầu tiên chúng tôi sẽ quay tới mọi người là cái ghế dài. Đây, cái ghế dài chúng tôi làm là chiều dài tổng phủ bì là 2m2 và chiều cao là 1m22, và lòng ghế sâu phủ bì 70 phân mọi người nhé. Đây, như mọi người thấy trên màn hình đây, toàn cảnh là chúng tôi làm là cột 12, tay 12 liền nguyên cả con voi luôn nhé mọi người nhé. Tay 12 và chân 12 cũng như là yếm 12. Đây, phần chân chúng tôi làm chân 12 đục đầu voi, chân móng, và phần yếm là chúng tôi đục hoa dây. Đây, chúng tôi sẽ đi sát vào tận nơi cho mọi người xem. Đây, tất cả các cái phần gỗ được chúng tôi chọn lựa gỗ lựa vân rất là đẹp, đặc biệt là những cái phần cột và những cái phần tay là những phần yêu cầu là nó lộ nhất của cái bộ ghế, cũng như là phần chương. Đây, phần chương liền chúng tôi đục riêng cái đoạn là đục 3 con voi là tượng trưng cho sức khỏe, và ở giữa là các cái đỉnh hạc đựng rất nhiều tiền vàng nhá mọi người nhá. Đấy, là con voi này là tượng trưng cho sức khỏe cũng như là tiền bạc và danh vọng luôn. Và tiếp theo nữa là phần vách. Đây, riêng phần vách chúng tôi làm toàn bộ vách dày 4 phân. Đây mọi người nhá. Cái đoạn này chúng tôi cũng làm 3 vách, là vách dày 4 phân. Đây mọi người có thể thấy được rồi rằng đây, vách dày 4 phân, và riêng cái vách ở giữa là chúng tôi đục 2 con voi trên lưng rất nhiều tiền, và trên là có một con rơi, và trên nữa là các cái sâu tiền vàng. Ở giữa là 2 con voi đấu đầu vào một cái đỉnh rất là to, và ở giữa một cái đỉnh rất là nhiều tiền, nhiều vàng. Vâng, cho nên là vì sao chúng tôi muốn giới thiệu tới mọi người
Ngày đầu năm mới là chúng tôi muốn giới thiệu tới mọi người cái bộ Minh Quốc voi chiến này là bởi vì nó tượng trưng cho sức khỏe, tiền bạc cũng như là danh vọng. Mọi người sở hữu cái bộ ghế này luôn luôn là có được cái sức khỏe cũng như là mọi thứ đều thành công rực rỡ. Đây riêng phần vách này gọi là đục voi và rơi và tiền, gọi là kim tiền ngũ phúc như mọi người nhé. Và hai cái phần vách nhỏ hai bên là chúng tôi cũng làm theo như vậy, cũng xung quanh là đầu voi và ở giữa là rơi ngậm tiền thả xuống trên lưng con voi, rất là đẹp và rất là sang trọng luôn. Và toàn bộ phần vách này chúng tôi làm là dày 4 phân đậu nha mọi người nhé. Và chuyển sang cái phần ván của bộ này cũng được chúng tôi làm rất dày dặn. Đây mọi người có thể thấy riêng phần ván là chúng tôi làm ván mặt ghế, mặt bàn, mặt toàn, mặt đôn. Đây tôi gõ để mọi người có thể thấy là rất là căng và rất là dày. Ván chúng tôi làm là 1 phân 6 và khuôn tranh tiền. Khuôn tranh mặt tiền là toàn bộ chúng tôi làm là khuôn tranh dày 7 phân. Khuôn tranh tiền nhá mọi người nhá, dày 7 phân đậu luôn. Và cái yếm này chúng tôi làm là 3 phân rưỡi. Yếm tiền, lượn cong cũng như là khuôn tranh tiền, lượn cong và khuôn tranh là dày 7 phân. Và cái khuôn tranh đầu hồi này thì chúng tôi làm là 3 phân rưỡi đây mọi người nhé. Khuôn tranh đầu hồi là làm 3 phân rưỡi và yếm toàn bộ 3 phân hết. Chân là chân 12. Vâng, thì chuyển sang tiếp theo là hai cái ghế đơn, cũng là một kiểu dáng như nhau. Hai cái ghế đơn này thì thông số kích thước kỹ thuật giống y hệt nhau. Chiều ngang chúng tôi làm là rộng 90 phân, chiều cao là 1m22 và lòng ghế thì như nhau hết, tức là chiều sâu là khoảng 70 phân. Đây chúng tôi quay kỹ cho mọi người xem, toàn bộ là tay voi liền. Cột là chúng tôi lựa rất là đẹp. Đây cột không tâm, không dập, không rác. Và khuôn tranh tiền đều là dày 7 phân. Còn khuôn tranh tiền dày 7 phân, ván dày 1 phân 6 đậu. Khuôn tranh tiền thì chúng tôi làm hơi có một đường lượn cong tạo lên một cái bộ ghế voi nhìn dáng rất là uy nghi. Và phần vách thì cũng như với cái đoàn là chúng tôi được rơi ngậm tiền thả xuống lưng con voi chiến, nhìn rất chi là đẹp và bắt mắt. Đây hai cái ghế đối diện đây, mọi người có thể nhìn thấy đi. Mình quay rất là chi tiết nha mọi người nhé. Mình quay rất chi tiết và quay từ từ để cho mọi người thấy rằng là cái bộ bàn ghế này hoàn toàn gỗ hương đá đỏ Nam Phi và gỗ gần như là gỗ lõi lục lạc 100%, được chúng tôi lựa chọn rất là kỹ, cho nên là không có các cái vết đen cũng như là vết dập, vết rát hoặc là các cái mắt sâu. Đây cái ghế này thì cũng như với cái ghế kia, kiểu dáng hình thức y như vậy. Ở trên là đầu voi, ở dưới vách là có rơi ngậm tiền thả xuống lưng con voi, gọi là rơi kim tiền ngũ phúc, rất là đẹp. Và phần vách chúng tôi làm là dày 4 phân, khuôn tranh tiền dày 7 phân và tay là tay voi 12. Toàn bộ chiều ngang rộng 90, chiều cao là 1m22 và chiều sâu phủ bì là 70. Đây, và tiếp theo nữa là chúng tôi sẽ giới thiệu cho mọi người đến cái bàn lớn. Riêng cả một cái bàn lớn này là chúng tôi đục một bức tranh sơn thủy. Đây, sơn thủy hữu tình, mọi người có thể thấy đây, một bức tranh sơn thủy hữu tình được chúng tôi làm là với cái kích thước của cái mặt bàn là rộng 75, dài là 1m47, chân 12. Mặt ván là cả một bức tranh sơn thủy này chúng tôi làm là một mặt ván là liền một lá và ván là dày 1 phân 8, khuôn tranh là dày 3 phân rưỡi. Đây, phần khuôn tranh chúng tôi làm dày 3 phân rưỡi và bức tranh này được chúng tôi đục máy CNC, sau đó là tỉa lại tay, tạo lên một bức tranh sơn thủy hữu tình. Một cái phong cảnh rất là đẹp luôn nha mọi người nhé. Trên là sơn là núi, dưới là thủy là nước và xung quanh
có các cái cảnh chùa và cây cối rất là đẹp. Bên cạnh núi non sông nước thì có cả chùa, có cả sân vườn, rồi thì cây cối rất là đẹp, tạo lên một bức tranh sơn thủy hữu tình ở trong một cái bộ ghế Minh Quốc Voi Chiến này rất là đẹp. Cái bàn này là rộng 75, dài 1m47 và ván dày 1/8. Khuôn tranh là dày 3,5 phân đây mọi người nhé. Đây, tôi quay kỹ cái phần khuôn tranh cho mọi người xem. Và hai bên thì là ô cỏ là chúng tôi để trơn. Đây, hai phần ô cỏ này là để trơn. Và phần giữa chúng tôi làm một cái ngăn kéo để mọi người có thể đựng đồ lặt vặt, chè thuốc rất chi là tiện lợi nha mọi người nhé. Vâng, thì nếu mọi người có nhu cầu thì hãy liên hệ với chúng tôi theo cái số điện thoại trên màn hình đây. Vâng, tiếp theo nữa là một cái đôn. Cái đôn này là khi kê thì mọi người lên kê ở góc hoặc là kê ở kẹp giữa hai ghế thì nó sẽ rất đẹp. Cái đôn này chúng tôi cũng đục một bức tranh thu nhỏ của một cái bàn to, tức là vẫn là một cái tích sơn thủy. Cái đôn này là rộng 40, dài 50. Và cái đôn này chúng tôi cũng làm có cả ngăn kéo nha mọi người nhé. Đây, đôn có ngăn kéo và chân là đầu voi, chân móng và yếm là đục hoa dây. Chiều cao bằng bàn. Và một cái đôn ngồi nữa là vuông 42. Đây, đôn ngồi vuông 42. Và như vậy là đã bao gồm, chúng tôi đã giới thiệu đầy đủ cho mọi người kích thước, thông số, kiểu dáng, kỹ thuật của đầy đủ 6 món của bộ Minh Quốc Voi Chiến này. Và nếu mọi người đã xem kỹ rồi thì sau đây tôi cũng xin báo giá công khai luôn tại đây để cho tất cả mọi người cùng tham khảo. Là cái bộ sản phẩm Minh Quốc Voi Chiến 6 món được chúng tôi làm bằng gỗ hương đá đỏ Nam Phi này, được tôi bán cho anh Ngọc ở Mê Linh với giá là 39.500.000. Vâng, tôi xin nhắc lại là giá là 39.500.000. Nếu mọi người có nhu cầu sở hữu một bộ tiếp theo như thế này thì hãy liên hệ trực tiếp với tôi theo cái số điện thoại của tôi trên màn hình đây. Tôi tên là Hải Lam, số điện thoại là 0985 816 976. Và xưởng sản xuất của mình thuộc thôn Hà Phong, xã Liên Hà, huyện Đông Anh, Hà Nội. Mọi người có thể qua trực tiếp tại xưởng để xem mộc, sau đó ưng ý thì ký tên vào gầm ghế. Sau đó chúng tôi mới bắt đầu hoàn thiện và vận chuyển bàn giao đến tận nhà, mọi người mới phải thanh toán đầy đủ tiền. Vâng, thì hiện tại bây giờ thời lượng phát sóng cũng như là clip chúng tôi đã hết lưu lượng rồi. Xin chân thành cảm ơn tất cả các quý khách hàng đã luôn đồng hành cùng kênh đồ gỗ của Hải Lam suốt một năm qua. Một lần nữa Hải Lam xin chúc mọi người một năm mới luôn ngập tràn hạnh phúc, yêu thương cũng như đạt được rất nhiều thành công trong cuộc sống cũng như là trong mọi lĩnh vực. Xin chân thành cảm ơn và hẹn gặp lại.